Cả nhà yêu có ai có nhu cầu nuôi em không ạ? Em thì tay chân lành lặn, tứ chi thần kinh phát triển bình thường, mỗi tội làm biếng, không làm mà vẫn muốn có ăn. Ai có ý định góp vốn nuôi em thì liên hệ ngay nha. Khách đặt có mấy trăm cây Hayu mà em xếp từ lúc mà trời sáng trưng đến lúc tối hù rồi mà vẫn chưa xong. Tới cái khúc này là thấy mệt mệt rồi, phải alo mẹ yêu ra trợ giúp chứ, em đuối quá đuối rồi. Sao mà tuyển người khó quá mọi người ơi. Ai mà kiếm được người làm hú em tiếng với, em thiếu điều đi năn nỉ, ngày nào cũng đi năn nỉ người ta đi làm hết trơn á.